những giây phút thật thư giãn và thoải mái cùng với chúng tôi. Và quý vị cũng đừng quên nhấn nút đăng ký kênh và chuông thông báo để có thể cập nhật được những thông tin mới nhất hàng ngày. Còn bây giờ thì mời quý vị hãy cùng đến với những tin tức nóng hổi nhất trong ngày hôm nay. Việt Hương khoe thành tích học tập khủng của con gái tại Mỹ. Danh hài Việt Hương và ông xã nhạc sĩ Hoài Phương xúc động chia sẻ kết quả học tập vượt xa mong đợi của bố mẹ của con gái tại Mỹ. Mới đây, nhạc sĩ Hoài Phương hào hứng chia sẻ bảng điểm của con gái. Bố mẹ luôn nói con phải cố gắng hết mình học cho tốt, còn kết quả thế nào cũng được. Hôm nay nhận được kết quả bài thi của tiểu bang mà con đã làm cuối năm học vừa rồi. Nhìn số điểm con đạt được mà bố muốn khóc nhưng không dám vì sợ mẹ cho là bố yếu đuối. Con gái của bố giỏi quá. Trong tờ kết quả dưới đây, cột 3 là điểm trung bình của tiểu bang California, cột 2 là trung bình của trường Allen, một trong những trường học đánh giá cao nhất trong khu học Garden Grove. Còn cột 1 là điểm của con, điểm toán của con là điểm tuyệt đối luôn, không biết sen của ai đây nhỉ. Thôi con nói đi, con muốn được thưởng gì đây, ông xã của Việt Hương viết. Danh hài Việt Hương cũng xúc động chia sẻ lại dòng trạng thái của ông xã. Nhận được hai giấy báo cuối năm học của con, thường bên này gửi vào đầu năm học, đang xúc động, đọc cái status của anh ấy, ông xã Việt Hương, mắc cười tụt cảm xúc. Con học vui nha con, vậy mà điểm tuyệt đối trên mức tiêu chuẩn của tiểu bang California luôn, toán là hết cột điểm luôn, vui trong lòng, tặng quà cả nhà chịu không? Vợ chồng nữ danh hài xúc động chia sẻ về thành tích học tập của con gái. Cách đây không lâu, Việt Hương cũng từng khoe thành tích đạt huy chương đồng môn Wushu trong giải đấu tổ chức tại Bắc California, Hoa Kỳ của con gái. Theo lời chia sẻ của nữ danh hài thì con gái 10 tuổi Eliza Nguyễn Phương Vi, dù sinh ra ở Mỹ nhưng nói tiếng Việt rất tốt. Vì công việc chạy xô bận rộn nên việc chăm con Việt Hương đành nhờ ông xã phần nhiều. Không chỉ học giỏi, con gái Việt Hương còn đoạt giải thưởng khi tham gia các cuộc thi khác.